trai đưa sang kiều vàng dù che cô dâu, ôi xôn xao khắp xóm làng ta hát vàng khúc ca rộng ràng. Kìa cô dâu đẹp xinh còn anh chú rể hiền ngoan, yêu nhau mãi dài lâu dấu bao gian nan một lòng. Ru mừng cùng nâng ly bôi họ hàng về đây chung vui, đôi tân lan duyên thắm tình quê mãi bên nhau trọn đời. Ai dèo chỉ sai tơ hồn, ta nên vợ chồng đồng lòng ta càng biết sinh con gái cuối năm thêm cu tèo. Đôi ta duyên nợ gió trời, bên nhau trọn đời một lòng son sắc thủy chung. Chúc mừng chị ba cô tư anh sáu hai nhà, đầu năm vui đám cưới xuân về nhà nhà yên. Nhiều gia đình của em Trần Văn Thi có tổ chức lễ tân hôn cho hai con của gia đình, đó là cháu Trần Chí Diễn được kết hôn cùng cháu Nguyễn Thảo Nguyên, có 15 người. Lễ vật gồm có 8 mâm, trong đó có 2 mâm nhỏ, 6 mâm đồng. 2 mâm lễ dâng lên để ra mắt ông bà tổ tiên, 6 mâm quà để xin lỗi gia đình với gia đình mọi người đấy. Chọn tu tục giao nhận một bộ phận nhất ảnh là thầy lãi về dữ và chúng ta tiến hành tổ chức lễ duy viên tại đình mời gái. Sau khi lễ duy viên được tổ chức xong thì đoàn ngoại nhà cao chúng tôi xin phép tổ chức lễ bá đường và đức dâu, do đó mà cái thời gian thì nó cũng sát sao, nó không có thời gian nó gặp cái bộ phận. Anh ơi nhìn xem nhà ai đám cưới thật đông, anh trai út miền Tây sánh duyên chỉ hai miệt vườn. Cao trầu nhà trai đưa sang kiều vàng dù che cô dâu, ôi xôn xao khắp xóm làng ta hát vàng khúc ca rộn ràng. Kìa cô dâu đẹp xinh còn anh chú rể hiền ngoan, yêu nhau mãi dài lâu dấu bao gian nan một lòng. Ru mừng cùng nâng ly bôi họ hàng về đây chung vui, đôi tân lan duyên thắm tình quê mãi bên nhau trọn đời. Ai dèo chỉ soi tơ hồn, ta nên vợ chồng đồng lòng ta càng biến đông. Muối mặn gừng cay anh ơi em vẫn thương hoài, đầu năm sinh con gái. Xin hướng dẫn cái tổ chức lễ gì cậu mợ chú chú diện gì của cháu ông không bạc cô bác, cậu mợ chú chú diện gì của cháu phải thảo vô tiền bạc để rồi cùng chứng kiến cái lễ chung vui của cháu mợ làm lễ chào quan khách. Tiếp theo đôi tân hôn làm lễ từ đường ông bà quá cố. Còn kế tiếp đến phần dân rượu chúc mừng ông bà người thân của gia đình. Phần tiếp theo là phần dở mang cầu của đội tình hồng. Cuối cùng là ý kiến của gia đình nội nhà gái. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương trong một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai xa quyến vui cười thiên tha, rộn ràng trầu cao tới kết xuyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Động lòng đồng nghĩa phụ thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhà đầy ấm tin tuổi trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau.
cho đến lúc răn lông bạc đầu. Bể dâu kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng yên bình đôi. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương trong một mái nhà. Cô bác buôn làng ta hai xa quyến vui cười thiết tha, dọn dàng trâu cao tới kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phụ thế dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhà theo gió muôn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng yên bình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương trong một mái nhà. Cô bác buôn làng ta hai xa quyến vui cười thiết tha, dọn dàng trâu cao tới kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng hai cha chuối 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 đầu bốn cặp một lần hai lần ba lần bốn lần thôi tôi biết là ba người từ từ uống ba người có hai người thôi không có người người ta có ba người bỏ mình nóng cái buồn lắm mà xíu sao đi cái này cho mọi người nội cho đúng rồi mời đúng rồi mời nè à cô dâu ơi cô dâu ơi cô dâu lấy tay đang quay phim lấy tay chưa rồi là gia đình có bao nè chưa chú ơi chú cũng ly lên con chú hết con nè chú cũng ly chú đừng nè chú hết con chú nhắm mắt con rồi nói lại con cái chú nè rồi mê ngủ đó anh đang quay đó à biết đâu rồi nói lên làm cho anh ơi hạ cái ly xuống xíu nè bà nội ơi bà nội ngót con bà nội ơi anh ơi hạ cái ly xuống xíu anh ơi ngót lại làm cho anh ơi cầm ly ha nhận ly ha nhận ly ha diễn diễn nhận ly diễn rồi cầm ly mời diễn rồi rồi cô ơi cô có ngon cô ơi rồi rồi hai bà cũng ly uống đi cô à, anh ơi pha hút vô anh rồi nhận ly rượu em anh chị ơi hút cho mặt quá rồi nói em chị rồi nhắm mắt rồi chị rồi uống đi cụng ly cái anh cụng ly anh chị dâu rể đến sắc lại dây xíu luôn rồi anh chị nè cô dâu nè cô dâu rồi cô dâu nè cô gia đình mời gái nữa cháu Thảo Nguyên tặng cho cháu gái của mình một chỉ vàng 24 ai biết cô 19 đâu cũng biết hả uống đi vậy một phần là anh Duyên Hai thì tặng cho em gái của mình đó là cháu Thảo Nguyên một chỉ vàng 24 rồi đeo đi chứ rót rượu đi chứ Thảo Nguyên đeo từ từ ghế thủ từ từ rót thẳng đi
Dạ. Chị... xong đó chưa, cái thằng có chủ quá. Từ từ. Tiếp theo phần cô Tư Bích của Trang Tâm Nguyên ở thành phố Hồ Chí Minh tặng cho cháu một tấm lắc một chỉ rưỡi vàng 18. Đi vô, đi vô em đi. Ông đậu. Thôi được. Đổ cháu để qua xuống. Cháu cúi đầu. Không. Bây giờ đến phần dở con cầu được cười thiên tha rộn ràng châu cao tươi kết xuyên muôn ngàn tình hương sắc hoa đồng lòng đồng nghĩa phụ thế dù mặn dù đắng dù cay mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này dù cuộc sống đơn sơ nhà đầy ấm tiếng cười che quý ông bà quý cô bác quý người thân gia đình chuẩn bị đón năm mới dồi dào sức khỏe. Cũng xin đại diện cho họ nhà trai xin trân trọng kính mời gia đình họ nhà gái cử đoàn tiễn dâu sang họ nhà trai chúng tôi trước là cùng dự cái lễ tân hôn của cháu Quý Diễu và Thảo Nguyên, sau đó cùng với gia đình họ nhà trai chúng tôi buổi tiệc người thân gia đình của cháu Thảo Nguyên. Cháu Thảo Nguyên đến giờ phút này cháu rất hân hạnh xin trân với ông bà cha mẹ đặc. Con đã làm được điều mà cha mẹ ông bà muốn. Trước khi con về với gia đình nhà chồng, con xin kính chúc ông bà, cô bác, người thân cũng như cha mẹ thật nhiều sức khỏe và luôn hạnh phúc và mãi mãi bên chúng con. Xin hết ngắn gọn. Cuối đầu. Không. Tiếp theo thì đến phần hai cháu mời dắt hai con nữ chúng ta cùng mời dâng lên ông nội bà nội rồi. Rồi tiếp là bà nội với ông nội tiếp hai liền thương lắm bà thương lắm bà xin báo lại gia đình là bây giờ đòi hỏi một cái đôi xin tiến hành. Ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng ý thiết tình chàng một già sắc son mắm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên ô ô ô kìa kìa mau tới đây mà xem mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi ô ô kìa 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 xôn xao niềm vui ngày cưới cho lứa đôi yêu nhau ngó lời ô ô ô kìa kìa khăn đóng áo dài xinh trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời ô ô kìa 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 mái như loan phường hòa minh như sắc cầm háo hớp đám cưới tưng bừng qua tiếng hát lời ca
càng chén nâng ly, mời cô bác gần xa mừng hạnh phúc trăm năm, sớm thêm cháu cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Mừng hạnh phúc trăm năm, sớm thêm cháu cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Ngày vào xuân chưa em, sao chim em bay đầy trời. Ngày vào xuân xôn xao, hoa mai nở vàng nơi nơi. Ngày vào xuân xôn xao, ôi đất trời thấy màu áo mới. Trên lối quê mơ hồi hoa vàng, ôi đình làng chiêng trống rên vang. Ngày vào xuân thanh thang, xôn xao gửi nhau lời chào. Chào mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân qua. Chào mừng em năm nay sẽ có người cầu chào hỏi cưới. Đâu có ai ngó lời yêu mình mà em bảo lễ cưới lễ xin. Em ơi đừng lo, dù anh chưa nói một lời, anh đã yêu rồi, yêu em. Yêu em, yêu em, yêu em nhất đời. Em ơi lòng anh đâu giấu giếm gì, thương em từ lâu lắm rồi. Anh không ngỏ lời, em đâu dám hé môi. Này người em yêu ơi, năm nay cưới nhau được rồi, để cùng nhau rong chơi vui xuân vui tình đôi ta. Để mùa xuân sang năm hai đứa mình có thằng bé tí, anh với em sẽ về bên nội về bên ngoài đón Tết xuân sang. Ngày vào xuân chưa em, sao chim em bay đầy trời. Ngày vào xuân xôn xao, hoa mai nở vàng nơi nơi. À, cũng ông phụng lại đó chú nè, rồi diễn nè, rồi về lên là cái đâu, đúng rồi, chưa diễn chú ấy nha, sao rồi đó, rồi diễn luôn, cầm như đây diễn, quay cái đó ra, xe không ra ngoài, tôi cầm lên đi một lát là xe đi một lát. Đổ gạo đi. Vô tâm sửa ngay lại, vô tâm giúp thầy. Ở lại anh em. Hả? Ông Phương Long gần chết rồi, còn 20 năm nữa chết rồi. Tám ơi, Tám ơi. Tám ơi, Tám ơi, cũng đi nói nghe nào Tám ơi. Rồi, ông bà nè. Tiếp theo hồi ông Vinh với bà Ngoại. Đây nè, đây nè. Rồi cũng lấy lại cái anh. Rồi nè, cho em nói lại nè. Mặn hết, mặn hết. Có nhiều mặn hết đi. Anh nói gì không?
nở cũng đi lên con nè. Con nở em nở ơi. Con nở cũng đi nè. Con dâu lễ nè, dâu lễ nè. Rồi nhỏ đi gục á. Diễn sắp tới cũng sắp vô. Rồi. Rồi cũng đi chứ anh. Rồi nè, dâu lễ nè, dâu lễ nè, dâu lễ nè. Gì ơi. À, nè, lên khen, cũng đi đó, lên khen. Tiếp theo là ông Nguyễn Tấp Đường với ông cậu ông Nguyễn Đại. Rồi cũng đi cái nè anh ơi. Rồi cái nào làm trước, cái nào làm sau. Ai đâu để đâu mà anh Tấp ơi, Tấp ơi qua lại em nè. Nhà làm trước khổ lên gì đó, khổ lên gì đó, khổ lên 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 khổ lên. Rồi, khoan em ơi, chị nhắm mắt lại chị ơi, ngó lại em à. Rồi, hai mà cũng đi lại em cái. Chéo lễ nè, anh chị. Anh đỡ cái tay, chị đi giùm em cái. Đỡ cái tay em nè. Đó em nè. Có ai vậy? Mời nè, rồi khoan, Tám ơi. Rồi, cầm cái đây, cầm cái đây nè. Rồi, có đây nè. Được rồi, được rồi. Tám ơi, Tám ơi, Tám ơi, Tám ơi, cùng đi nè, Tám ơi. Vô, 1, 2, 3. Cùng đi, có nè, có má nè, có má nè. Vô. Nè, cái loại của cả gan hôm nay thấy. Tôi chạy lên. Mời hai gan đi. Rồi, có nè, anh này, anh này. Bắt tay rồi quá nè, cũng đi nè, nói nãy nè bắt cái này, cái này, cái này, cái này bắt nó nè, bà mãi nói lại nè, dùm cái đi cũng đi lại có không à. Rồi, bắt em, trong anh vào xuân xuân sao, ôi đất trời thấy màu áo mới, trên lối quê mơ hội hoa vàng, hội đình làng chiến trống rền vang. Ngày vào xuân thanh thang xuân sao, gửi nhau lời chào, chào mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân qua. Chào mừng em năm nay sẽ có người cầu chào hỏi cưới, đâu có ai ngó lời yêu mình mà em bảo lễ cười lễ gì. Em ơi đừng lo, dù anh chưa nói một lời, anh đã yêu rồi, yêu em, yêu em, yêu em, yêu em nhất đời. Em ơi lòng anh đâu giấu giếm gì, thương em từ lâu lắm rồi, anh không ngó lời em đâu dám hé môi. Này người em yêu ơi, năm nay cưới nhau được rồi, để cùng nhau rong chơi vui xuân vui tình đôi ta, để mùa xuân sang năm hai đứa mình có thằng bé tí, anh với em sẽ về bên nội về bên ngoài đón Tết xuân xa. Để mùa xuân sang năm hai đứa mình có thằng bé tí, anh với em sẽ về bên nội về bên ngoài đón Tết xuân xa.
thầm thương cô gái bên sông. Nhà em gần đây làng bên cách mấy xóm nghèo. Ngày xưa thường qua nhà nhau nhảy múa tung tăng. Tình yêu trẻ con hồn nhiên ta không biết gì. Thời gian dần trôi thật nhanh thấm thoát thôi đưa. Còn đâu ngày xưa bình yên giống trời tháng ngày. Giờ em càng lớn càng xinh mất biết lòng lành. Mẹ cha thường hay bảo em cứ lấy chồng. Ngày mai mình cưới nhau đi cho quê ta nức tiếng cười. Người đi đầu xóm cuối xóm rộn ràng đám cưới bên sông. Ngày mai mình cưới nhau đi ta bên nhau đến suốt đời. Mặc cho đời lắm sóng gió mình cùng nhau dẫn tay qua. Ngày mai mình cưới nhau đi ta xin thêm may nhóc thì một gia đình nhỏ ấm áp cần gì hạnh phúc đâu xa. Ngày mai mình cưới nhau đi ta yêu thương đến lúc già. Biển xanh dù có hoa đã thì tình ta chẳng thôi phai. Yêu em mãi thôi. Hãy để cho anh được hôn lên bờ môi của em.
rời. Hãy những ngày sao tận chân trời với những yêu thương dành cho người. Gửi ngàn lời yêu.